Như Lai Viên Giác Kinh trực chỉ đề cương. Giáo án cao cấp Phật học. Tác giả Pháp Sư Thích Từ Thông. Nhà xuất bản Tôn giáo Hà Nội. Phật lịch năm 2545, dương lịch năm 2001. Băng 1. Lời tựa. Bộ kinh này, tiền bối cổ kim từ các thời đại Tống, Minh xưa ở Trung Quốc và qua bao thế hệ lịch sử ở Việt Nam, ta đều tiếp nhận danh xưng của bộ kinh này qua nhan đề Đại Phương Quảng Viên Giác Tu Đa La Liễu Nghĩa Kinh. Với nhan đề đó, nói lên tánh chất trọng đại trong trọng đại ở nội dung và giáo nghĩa thậm thâm vi diệu của kinh. Thực lý mà nói, văn tự có tuyệt xảo thế nào cũng không chở hết được ý. Người xưa nói ý tại ngôn ngoại. Phật thì nói nhất thiết tu Đa La giáo như tiêu nguyệt chỉ. Văn tự giáo lý của tất cả kinh tạng ví như ngón tay chỉ trăng. Và lại theo lời Phật dạy cho Bồ Tát hiền thiện thủ, thì kinh này có thể gọi bằng những 5 danh tự khác nhau, mà danh tự nào ý nghĩa cũng hung hút chiều sâu như vực thẳm. Khi dịch và viết phần trực chỉ bộ kinh này, tôi suy nghĩ rất nhiều về cái đề kinh. Theo cổ nhân gọi tắt với cái tên Viên Giác Kinh, tôi thấy không vừa lòng. Dùng nhan đề Đại Phương Quảng Viên Giác Tu Đa La Liễu Nghĩa Kinh, tôi cho là quá dài, mà cũng không hẳn đủ đảm bảo nội dung của kinh trong đó. Qua quá trình tư duy, tôi vụt nhớ 2 câu thơ của một thiền sư Việt Nam. Nam nhi tự hữu sung thiên chí, hưu hướng Như Lai hành xứ hành. Lời cổ vũ sấm rang đó, tôi khởi ý quyết định chiết trung 2 nhan đề một dài một ngắn ấy thành Như Lai Viên Giác Kinh. Đó là cái nhan đề mà tôi dâng trọn tâm hồn lên Đức Phật để xin được đặt ra. Như Lai Viên Giác Kinh là một bộ kinh thuộc hệ tư tưởng liễu nghĩa đại thừa. Ở kinh này, Đức Phật khai thị về tự tánh viên giác của mọi người. Con người ai cũng sẵn có cái tánh giác ngộ viên mãn thanh tịnh, không có tội lỗi nhiễm ô. Dù ở thánh, tánh đó không thêm, ở phàm cũng không bị hao bớt. Chúng sanh hiện hữu trên cõi đời này chỉ là diệu dụng tùy duyên, vốn sanh khởi từ bản thể tự tánh viên giác bất biến ấy. Vì vậy cho nên gọi là Như Lai Viên Giác. Tu học theo kinh Như Lai Viên Giác, hành giả sẽ hiểu rõ về giáo lý đốn tu đốn ngộ, tiệm tu tiệm ngộ, đốn ngộ tiệm tu, đốn tu tiệm ngộ. Đốn tiệm là phạm trù đối đãi về mặt thời gian, tu ngộ là phạm trù đối đãi về mặt nhân quả. Có tu thì có ngộ thì có chứng đắc quả vị. Đó là chân lý về nhân quả. Chân lý nhân quả không riêng gì phương diện tu chứng, mà nó bao quát hết thảy sự vật hiện tượng thế gian và pháp xuất thế gian, ngoại trừ thân chứng cảnh giới Như Lai Viên Giác. Đáp câu hỏi của Bồ Tát Văn Thù về pháp hành của Như Lai khi tu nhân địa, Phật dạy, pháp hành của Như Lai khi tu nhân địa là sử dụng trí viên giác, quán chiếu lý viên giác. Vì vậy không sanh khởi vô minh, gọi là thành Phật đạo. Qua lời dạy đó, người đệ tử Phật thấy rằng, khi tu nhân, Đức Phật chỉ sử dụng chân trí soi rọi chân lý. Đức Phật không có làm gì cực nhọc khó khăn, lấy chân trí trong sáng thức tỉnh quán chiếu chân lý, vốn thanh tịnh bản nhiên. Do vậy, vô minh không có điều kiện sinh khởi, mà không có vô minh thì không phải là chúng sinh, không phải là chúng sinh thì gọi là Phật, là thành Phật đạo. Giáo lý đốn tu đốn ngộ đốn chứng được Thế Tôn khai thị cho Bồ Tát Đại Trí Văn Thù ở chương 1 của bộ kinh này. Tri huyễn tức ly, ly huyễn tức giác, Đức Phật dạy cho Bồ Tát Phổ Hiền ở chương 2. Như Lai vẫn chưa mở bày phương tiện, vì ý Phật muốn cho những người có chủng tánh đại thừa cần phải hứng khởi ý chí quyết liệt, như người bừng tỉnh một cơn ác mộng. Người biết mộng là người đã thức tỉnh rồi. Dạy về pháp đốn ngộ đốn tu ở chương 1, Đức Phật khai thị cho Bồ Tát Đại Trí Văn Thù về công năng tu tập qua một chữ tri,
Ở chương 2, Phật khai thị về công dụng của chữ ly do Bồ Tát Phổ Hiền nêu ra, cũng nhằm để hướng dẫn pháp hành đốn tu, đốn ngộ và đốn chứng. Nếu chưa phải là bậc lợi căn đại trí, thì cầu học những phương tiện tiệm tu. Với pháp tiệm tu, hành giả có thể thực hành tu tập những pháp môn ngang với nghị lực và nhận thức của mình. Tiệm có nghĩa là dần dần, từ thấp tới cao, từ chậm đến mau, trên đường tu ngộ. Tuy nhiên, hành giả không để lệch mục tiêu là viên giác tự tánh vốn có của mình, rời mục tiêu ấy mà cầu mong chứng ngộ Bồ Đề Niết Bàn, chẳng khác nào mò trăng đáy nước, nấu cát, hy vọng thành cơm, chờ hoa đốm trong hư vô sanh ra quả ngọt. Chỉ, quán và thiền là ba pháp hành căn bản trong nền giáo lý Phật. Nó được ứng dụng xuyên suốt không gian và thời gian đối với người đệ tử Phật phát chí tu hành, và cũng từ căn bản đó vận dụng triển khai thành vô lượng pháp môn tu. Ví như xi măng, cát, đá, sắt và nước là chất liệu cơ bản của ngành kiến trúc vậy. Sự chấp mắc sai lầm chân lý đối với đường tu, nó trở thành vật cản, chặn đứng sự tiến lên đỉnh cao Bồ Đề Niết Bàn Phật. Chứng, ngộ, liễu, giác là sự chấp mắc sai lầm về bản ngã. Không tỏ ngộ chân lý ngã không, con người rất khó dứt ý tưởng ngã chấp câu sanh. Dứt câu sanh ngã chấp khó, ví như người tự cắt đầu mình. Tác, nhậm, chỉ, diệt cũng là thứ bệnh chấp, sai lầm từ nhận thức, dẫn đến chủ trương lệch lạc chánh nhân. Nhân đã lầm thì quả sẽ lạc, khiến cho viên giác diệu tánh không còn là mục tiêu hướng thiện hăm hở của lúc khởi hành. Hãy thận trọng lưu tâm. Đại hải bất nhượng tiểu lưu, là biển cả thì không ngại dung chứa nước sông ngòi khe lạch. Như Lai viên giác kinh là tư tưởng liễu nghĩa thượng thừa, mà bậc đại căn cơ hay trung lưu tiểu trí, học tu đều đem lại lợi ích, thích ứng với chí nguyện hành của mỗi người. Vì nội dung tư tưởng thậm thâm vô thượng, vì tánh chất đại phương quảng liễu nghĩa của kinh, mà tiền bối, hậu triết, dị khẩu, đồng tâm, mỗi triển khai và ghi lại những điều tâm đắc của mình. Suốt quá trình Phật sự ở Trung Quốc, kinh Viên Giác được những nhà Phật học sớ giải, chú thích, trích thuật biên soạn, gồm có những tên gọi: Viên Giác Kinh Lược Sớ đời Đường, Ngài Tông Mật Sớ, phân thành 4 quyển. Viên Giác Kinh Đại Sớ, Sớ Sao, cũng do Ngài Tông Mật Sớ Sao, phân thành 3 quyển. Viên Giác Kinh Sao Biện Nghi Ngộ, đời Tống, Ngài Quang Phục biên soạn, phân thành 2 quyển. Viên Giác Kinh Sớ Sao Tùy Văn Yếu Giải, đời Tống, Ngài Thanh Viên soạn thuật, phân thành 12 quyển. Viên Giác Kinh Ngự Chú, đời Tống, Hiếu Tông Hoàng đế chú giải, phân thành 2 quyển. Viên Giác Kinh Loại Giải, đời Tống, Ngài Hạnh Đình giải, phân thành 8 quyển. Viên Giác Kinh Lược Sớ Tự Chú, đời Tống, Ngài Như Sơn chú, 1 quyển. Viên Giác Kinh Tâm Cảnh, đời Tống, Ngài Trí Thông thuật, phân thành 6 quyển. Viên Giác Kinh Tập Chú, đời Tống, Ngài Nguyên Túy thuật, phân thành 2 quyển. Viên Giác Kinh Hiệp Tụng Tập Giải Giảng Nghĩa, đời Tống, Ngài Chu Kỳ soạn thuật, phân thành 12 quyển. Viên Giác Kinh Trực Giác, đời Minh, Ngài Đức Thanh soạn thuật, phân thành 6 quyển. Viên Giác Kinh Yếu Giải, đời Minh, Ngài Tịnh Chánh giải, phân thành 2 quyển. Viên Giác Kinh Cú Thích Chánh Bạch, Ngài Hoàng Lệ Trước thuật, phân thành 6 quyển. Viên Giác Kinh Liên Châu, Ngài Tịnh Định Trước thuật, 1 quyển. Viên Giác Kinh Tịnh Nghĩa Sớ, Ngài Thông Lý Trước thuật, phân thành 4 quyển. Viên Giác Kinh Giải Nghĩa, Ngài Đế Nhàn diễn giải, phân thành 2 quyển. Đó là những vị tiền bối có quyết tâm đầu tư trí tuệ khai thác nguồn tài nguyên tư tưởng, liễu nghĩa thượng thừa ở kinh Viên Giác. Ở Việt Nam ta cũng đã có một vài bản dịch từ Hán văn ra Việt văn, nhưng vì thiếu vốn đầu tư và không vận dụng khả năng sáng tạo, vì vậy công dụng của kinh Viên Giác vẫn còn mai một, chưa có cơ hội phát huy, bởi phẩm chất chưa đáp ứng thị trường đối với người muốn tìm học Phật Pháp. Nay, với nhan đề Như Lai Viên Giác Kinh Trực Chỉ Đề Cương, với khả năng của mình, tôi viết ra phần trực chỉ, để chỉ thẳng trọng tâm, hướng dẫn người đọc nắm được ý chính,
nhận thức nghĩa lý tiềm ẩn ở văn kinh ý Phật. Đó là lý tưởng của bỉ nhân tôi đối với công trình biên soạn dịch thuật bộ kinh này. Tuy nhiên, sức đầu tư rất hữu hạn, mà tài nguyên liễu nghĩa thượng thừa thì vô tận bao la, cho nên hy vọng có được chút lợi ích nào cho người đọc cũng đáng mừng rồi. Cổ nhân nói, chí lạc mạc như đọc thư, chí yếu mạc như giáo tử, không có thú vui nào bằng thú vui đọc sách, không có sự bí yếu nào bằng cái bí yếu đem dạy cho con. Đọc sách đã là vui, đọc kinh Phật, đối với người Phật tử, có lẽ không đến nỗi buồn, mong thay. Viết tại Huỳnh Mai Tịnh Thất, thành phố Hồ Chí Minh, ngày 20 tháng 11 năm 1992, Pháp Sư Thích Từ Thông kính đề. Lời cáo bạch. Bộ kinh Như Lai Viên Giác, các tiền bối cổ kim có lẽ vì y theo khuôn sáo trước mà các ngài thường phân chia thành nhiều quyển, từ 2, 3, 4, 5 hay nhiều hơn thế nữa. Riêng tôi nhận thấy sự phân chia ấy không đem lại hiệu quả gì, mà chỉ thêm phần hình thức rườm rà vô bổ. Sự kiện then chốt của toàn kinh là 12 vị Bồ Tát thay mặt Viên Giác Hải Hội nêu lên những câu hỏi để cầu Phật chỉ dạy. Ý nghĩa nội dung những câu hỏi có thể thu nhiếp trong hai mục đích yêu cầu. 1. Học phương pháp tu mà Đức Phật và thập phương chư Phật đã tu và được thành Phật. 2. Cầu Phật giải phẫu chứng bệnh chấp và bệnh nghi, và cầu Phật chỉ dạy phương pháp ngăn ngừa các chứng bệnh đó cho Bồ Tát và chúng sanh tu hành hậu thế. Hai mục đích yêu cầu xuyên qua 12 đề tài nghi vấn của 12 vị đại Bồ Tát, được Phật khai thị cặn kẽ rõ ràng, khiến cho trình độ tiếp thu chánh pháp của thính chúng được nâng cao liên tục. Với nhận xét đó, tôi thấy sự phân chia ra nhiều quyển không cần, cho nên tôi chỉ rút một câu hoặc những từ có ý nghĩa then chốt trọng tâm của đề tài được Phật khai thị, tôi đặt thành tiểu đề của đề tài đó. Và mỗi đề tài nghi vấn của một Bồ Tát, tôi kể đó là một chương. Ví dụ, chương 1, Pháp hành của Như Lai trong khi tu nhân địa. Chương 2, Ly huyễn tức giác, giác tức thành Phật. Như vậy trọn bộ kinh này có tất cả 12 chương, mà không phân chia số quyển. Mong sao người đọc nhận ý, quên lời để giảm nhẹ bệnh hình thức, câu nệ khuôn sáo biến kế danh ngôn. Nhất thiết tu Đa La giáo, như tiêu nguyệt chỉ. Lại có thơ rằng, không môn bất khẳng phúc, đầu sông giả tự si, bách niên toàn cố chỉ, hà nhật xuất đầu thì. Pháp Sư Thích Từ Thông kính cáo. Phạm lệ. Bộ kinh Như Lai Viên Giác gồm cả thảy 12 chương. Khi nghiên cứu kinh này, kính mong độc giả lưu ý. 1. Phần nguyên văn kinh được in chữ đứng, đó là phần dịch từ kinh Hán tự ra Việt văn. 2. Phần trực chỉ, in chữ nghiêng, để cho dễ phân biệt. Phần này do bỉ nhân tôi đóng góp, viết ra nhiều điều tâm đắc bằng kiến giải của riêng mình. Hy vọng phần trực chỉ sẽ giúp cho độc giả manh mối để tư duy, gợi trí nhận xét trong tiến trình tìm hiểu học tu theo con đường Phật. 3. Đoạn kinh có nhiều ý, tôi đánh số 1, 2, 3 vân vân. Đoạn có đánh số là có tiềm ẩn ý nghĩa sâu xa. Tôi phân tích và triển khai phần tiềm ẩn đó trong phần trực chỉ sau chương đó. 4. Ở phần trực chỉ cũng được đánh số 1, 2, 3 vân vân. Số ở phần này ứng hợp với số ở phần kinh văn trên. Ví dụ số 2 ở phần trực chỉ diễn đạt ý nghĩa tiềm ẩn của đoạn số 2 ở phần kinh văn. Ngược lại, ở phần kinh văn, thấy có đánh số 2, tức là đã có diễn đạt ý nghĩa tiềm ẩn của đoạn kinh đó ở sau chương trong phần trực chỉ. Mấy lời kính chào, mong độc giả lưu tâm. Ngày nào chúng ta còn sống là còn phải học, học nữa và học mãi. Pháp Sư Thích Từ Thông cẩn bạch. Chương 1. Pháp hành của Như Lai trong khi tu nhân địa. Số 1. Kinh này tôi nghe một thuở nọ Đức Phật trụ trong chánh định Đại Quang Minh Tàng. Bấy giờ thân tâm Như Lai vắng lặng,
bình lặng như hư vô, tùy thuận cảnh giới bất nhị. Các cõi nước thanh tịnh đồng thời hiển hiện trong bối cảnh trang nghiêm ấy, và có cả 10 vạn đại Bồ Tát vân tập thành một hải hội đông vầy. Những bậc thượng thủ trong hàng Bồ Tát gồm có Bồ Tát Đại Trí Văn Thù, Bồ Tát Phổ Hiền, Bồ Tát Phổ Nhãn, Bồ Tát Kim Cang Tạng, Bồ Tát Di Lặc, Bồ Tát Thanh Tịnh Tuệ, Bồ Tát Uy Đức Tự Tại, Bồ Tát Điện Âm, Bồ Tát Tịnh Chư Nghiệp Chướng, Bồ Tát Phổ Giác, Bồ Tát Viên Giác, Bồ Tát Hiền Thiện Thủ, cùng các quyến thuộc đồng nhập chánh định bất nhị. Bấy giờ, Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi đảnh lễ dưới chân Phật, rồi đi quanh 3 vòng, quỳ gối chắp tay thưa. Số 2. Bạch Thế Tôn, các hàng Bồ Tát phát tâm thanh tịnh cầu học Đại Thừa, phải tu tập thế nào để tránh được các bệnh chấp, và những chúng sanh hậu thế phải làm sao để khỏi rơi vào tà kiến. Cúi mong Như Lai thương xót đại chúng trong hội này, mà dạy cho chúng con về pháp hành của Như Lai trong khi tu nhân địa, từ lúc khởi đầu. Đức Phật bảo, Văn Thù Sư Lợi, lời hỏi của ông rất có ý nghĩa. Ông vì các Bồ Tát và chúng sanh đời sau mà hỏi về pháp hành của Như Lai trong khi tu nhân địa. Đó là một vấn đề rất hệ trọng, Như Lai sẽ vì các ông mà nói. Số 3. Này Văn Thù Sư Lợi, Đấng Vô Thượng Pháp Vương, có pháp môn đại tổng trì tên Viên Giác, từ Viên Giác lưu xuất chân như thanh tịnh Bồ Đề Niết Bàn. Các Ba La Mật môn để dạy cho Bồ Tát đều lưu xuất từ Viên Giác ấy. Này Văn Thù Sư Lợi, pháp hành của Như Lai trong khi tu nhân địa là sử dụng quán trí viên giác, soi rọi chân lý viên giác, do vậy mà không sanh khởi vô minh, gọi là thành Phật đạo. Này Văn Thù Sư Lợi, các ông nên biết, vô minh vốn không là gì cả, chỉ vì tất cả chúng sanh từ vô thỉ đến giờ quá nhiều điên đảo, ví như người mất trí nhận sai phương hướng, đông tây trái chỗ, nam bắc lộn tên, vọng nhận tứ đại, cho là cái tướng tự thân, bóng dáng lục trần, cho là cái tướng tự tâm. Thực chất, họ như người bị bệnh mắt, vì bệnh mắt mà thấy có vành trăng thứ hai bên mặt trăng duy nhất. Này Văn Thù Sư Lợi, hư không vốn không có hoa đốm, người bệnh mắt vọng nhận là có. Do vọng nhận, cho nên không những hiểu sai về tự tánh của hư không, mà còn lầm cho rằng hư không là chỗ sanh ra hoa đốm. Cũng như vậy, luân chuyển sanh tử chỉ là sự vọng nhận và sự vọng thấy trong viên giác tánh thanh tịnh. Vì vậy cho nên gọi đó là vô minh. Số 4. Này Văn Thù Sư Lợi, vô minh không có thực thể, chúng ví như sự việc trong mộng. Khi mộng thì không phải không, lúc tỉnh thì chẳng có gì. Hoa đốm khi diệt mất trong hư không, nhưng không thể nói có diệt, vì nó không có thật sanh. Cũng vậy, tất cả chúng sanh ở trong chỗ không sanh, vọng thấy có sanh, ở trong chỗ không diệt, vọng thấy có diệt. Thế cho nên gọi là luân chuyển sanh tử. Số 5. Này Văn Thù Sư Lợi, nhân địa của Như Lai trong khi tu viên giác đại định, thường vận dụng trí tuệ để biết, và biết vô minh vốn không, không có thật tánh, chúng như hoa đốm trong hư không. Do vậy, không còn lầm nhận về tướng thân tâm, cho nên không thấy có tướng thân tâm thọ nhận sự luân chuyển sanh tử. Cái không ấy không phải do gắng sức cố làm, nó mới không, mà tánh đản nhiên của nó tự không. Tánh biết và tánh hư không cũng như vậy, biết mà giống như không biết, không lưu giữ về ý niệm biết chủ quan. Tánh hư không cũng không trụ chất, tánh biết và tánh không của hư không, cả hai đều vắng lặng, bấy giờ gọi là người tùy thuận giác tánh thanh tịnh. Vì sao nói thế? Vì thực tánh của vạn pháp là không, vì tánh của vạn pháp bất động, vì trong Như Lai tàng không có tướng đầu mối của sự sanh khởi và tướng chấm dứt của sự tận cùng, vì không có cái tri kiến phân biệt xen vào, vì tánh của pháp giới là chân như tròn đầy toàn diện, phổ biến 10 phương. Pháp
hành của Như Lai trong khi tu nhân địa là như thế. Bồ Tát tu học Đại Thừa nên phát tâm thanh tịnh như vậy. Chúng sanh đời sau theo đó mà tu sẽ không bị rơi vào tà kiến. Bấy giờ Đức Thế Tôn tuyên lại nghĩa trên bằng một bài kệ. Văn thù ông nên biết, tất cả chư Như Lai, nhân địa thuở ban đầu, đều dùng trí tuệ giác, nhận rõ các vô minh, biết chúng như không hoa, mà được khỏi lưu chuyển. Người mộng thấy việc mộng, khi tỉnh chẳng có gì, thể giác như hư không, bình đẳng không động chuyển. Giác khắp 10 phương cõi, gọi là thành Phật đạo. Các huyễn diệt không chỗ, thành Phật cũng không thành. Vì tánh giác viên mãn, Bồ Tát nương nơi đây, mà phát Bồ Đề tâm, chúng sanh trong hậu thế, nương đây khỏi tà kiến. Lời trực chỉ số 1. Qua nhận thức của Đại Thừa, thì Phật lúc nào cũng trụ trong thiền định, chứ không phải lúc sắp nói kinh Đức Phật mới trụ trong thiền định. Với 18 pháp bất cộng của Phật chứng minh cho điều đó. 1. Thân không lỗi. 2. Khẩu không lỗi. 3. Ý không lỗi. 4. Không có tư tưởng kỳ thị. 5. Không có loạn tâm. 6. Không lưu giữ tri kiến. 7. Ý muốn độ sanh không giảm. 8. Chánh niệm không giảm. 9. Tuệ tâm không giảm. 10. Tinh tấn không giảm. 11. Xả ngã không giảm. 12. Tả pháp không giảm. 13. Thân hành động có trí tuệ. 14. Khẩu nói ra có trí tuệ. 15. Ý tư duy có trí tuệ. 16. Trí tuệ biết đúng về quá khứ. 17. Trí tuệ biết đúng ở hiện tại. 18. Trí tuệ biết đúng ở tương lai. Đại Quang Minh Tàng là tên của một thiền định. Trụ ở thiền định Đại Quang Minh thì không có vô minh mê ám. Do vậy mà thân tâm Như Lai tịch tỉnh và bình đẳng như hư vô. Bấy giờ tự khắc các cõi tịnh độ hiện ra. Có tâm tịnh thì có cõi Phật tịnh. Muốn tu học Đại Thừa, cần phải phát chí Đại Thừa, trí phải học theo Đại Trí Văn Thù, hạnh phải học với Đại Hạnh Phổ Hiền. Số 2. Bồ Tát Đại Trí Văn Thù cầu Phật chỉ dạy 3 điều. 1. Cần có kiến giải thế nào để khi tu hành khỏi vướng mắc vào bệnh chấp. 2. Phải học chánh pháp với ai để có thể tránh được con đường tà kiến. 3. Kinh Phật dạy lại pháp hành của Phật trong lúc tu nhân. Số 3. Rằng pháp hành của Như Lai khi tu nhân địa sử dụng quán trí viên giác, soi rọi chân lý viên giác. Do vậy, vô minh không sanh khởi, gọi là thành Phật đạo. Giáo lý đốn ngộ, đốn tu, đốn chứng là vậy đó. Ý Phật dạy rằng, con người vốn có cái chân lý trong sáng thanh tịnh, không tội lỗi. Đó là cái tánh giác ngộ viên mãn, vốn có của con người. Hiện tượng vạn hữu cũng vậy, tánh của nó vốn thanh tịnh viên mãn, không có nhiễm ô, không có xấu xa. Đó là chân lý tự nhiên của hiện tượng vạn pháp. Dùng chân lý thanh tịnh, soi rọi chân lý thanh tịnh, tâm và cảnh đều thanh tịnh. Pháp hành của Như Lai khi tu nhân chỉ có vậy, và do vậy vô minh không sanh khởi, mà gọi là thành Phật đạo. Nền giáo lý đốn ngộ đốn tu chỉ rõ nhân vị của con người, do con người quyết định, vì con người tối linh ư vạn vật. Ngài Quy Sơn nói, kim sanh tiện tu quyết đoán, tưởng liệu bất do biệt nhân, tức ý vong duyên bất giữ chư trần tác đối, tâm không cảnh tịch, chỉ vì cửu trệ bất thông. Tự mình định đoạt cuộc đời mình, dứt khoát không do ai khác, làm chủ tâm cảnh, cắt đứt căn trần, tự phát thân tâm cảnh giới thanh tịnh, và tịch tỉnh bình đẳng như hư vô. Chân lý là như thế, xưa nay không biết là lỗi ở nơi người. Số 4. Vô minh, nó không là gì cả, nó là thứ huyễn vọng, không có thực thể. Mê thì vô minh tác động hoành hành, giác thì vô minh không có. Ví như hoa đốm trong hư không, hoa đốm chỉ có đối với người bị bệnh nhắm mắt. Người không bệnh nhắm mắt, không sao tìm thấy hoa đốm. Số 5.
Phận sự của người tu hành giống như trách nhiệm của người gác cửa, thành công hay thất bại tùy thuộc ở một chữ biết. Ở chương này, Phật dạy Bồ Tát Văn Thù hãy quan tâm về chữ biết. Biết để mà nhận biết vô minh, nhưng khi biết được vô minh, hóa giải hết vô minh, thì tánh biết và vô minh bị biết đều buông bỏ hết. Chỉ còn một thể giác thanh tịnh viên mãn, bây giờ được gọi là người tùy thuận viên giác tánh. Sanh tử là diệu dụng tùy duyên của bản thể chân như bất biến. Sanh tử không phải là việc đáng sợ. Thập phương Bồ Tát cho đến chư Phật Như Lai vẫn tùy nguyện vào ra sanh tử để vun vén mãi cái nhân thành Phật cho mình. Sanh tử do vọng nhận mới là thứ sanh tử đáng sợ. Đây là thứ sanh tử khổ đau, vì vọng nhận tứ đại làm tướng tự thân, vọng nhận bóng dáng lục trần làm tướng tự tâm của mình. Sanh tử này là con đẻ của vô minh, khổ não ưu bi, phát xuất từ vọng nhận thật sanh và thật tử. Chương 2. Biết huyễn là đã ly huyễn là Phật rồi. Bấy giờ Bồ Tát Phổ Hiền đảnh lễ Phật và chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, những người cầu học Đại Thừa, sau khi nghe hiểu cảnh giới viên giác thanh tịnh rồi, phải tu hành thế nào để được kết quả tốt? Bạch Thế Tôn, khi chúng sanh nhận biết tất cả là huyễn, thì thân tâm họ cũng huyễn. Vậy thì lấy huyễn tu huyễn có kết quả chăng? Và khi các huyễn diệt hết, thân tâm cũng không còn, thì ai là người tu để gọi là tu hành như huyễn? Giả sử có hàng chúng sanh không biết tu hành, thường buông trôi sống trong sanh tử huyễn hóa với vọng tưởng loạn tâm, không hề biết cảnh giới như huyễn, thì làm sao có được ngày giải thoát? Cúi mong Như Lai vì hàng Bồ Tát và chúng sanh đời sau mở đường phương tiện dạy pháp tu hành tiệm tiến, khiến cho xa lìa các huyễn. Số 1. Phật dạy. Lời hỏi của ông rất có ý nghĩa, sẽ đem lại các lợi ích lớn lao cho các hàng Bồ Tát và chúng sanh đời sau, những người chủng tánh Đại Thừa cầu học như huyễn tam muội. Số 2. Này Phổ Hiền, tất cả chúng sanh và các thứ huyễn hóa đều sanh trong Như Lai viên giác diệu tâm, ví như hoa đốm sanh khởi trong hư không. Dù hoa đốm có sanh có diệt, hư không vẫn y nhiên. Các huyễn tùy sanh tùy diệt, mà Như Lai viên giác diệu tâm bất động. Đối với huyễn pháp mà đề cập giác tâm, nhưng nếu chắc có giác tâm thì vẫn chưa ly huyễn. Bồ Tát và chúng sanh đời sau phải viễn ly tất cả cảnh giới huyễn hóa, tiếp đến viễn ly khái niệm viễn ly. Viễn ly cả ý niệm ly và không ly, bấy giờ mới thật viễn ly các huyễn. Ví như người cần lửa, lấy hai thanh gỗ cọ vào nhau, lửa phát, gỗ cháy, tro bay, khói diệt. Lấy huyễn tu huyễn, phương cách ví cũng như vậy. Các huyễn dù diệt hết mà thiền giả không rơi vào đoạn diệt. Này Phổ Hiền, biết huyễn tức là ly huyễn rồi, đòi hỏi phương tiện mà chi? Ly huyễn là Phật rồi, tìm hiểu tiệm tiến làm gì? Bồ Tát và chúng sanh đời sau học tu như thế, sẽ được viễn ly các huyễn. Bấy giờ Đức Như Lai tuyên lại nghĩa trên bằng một bài kệ. Phổ Hiền, ông nên biết, tất cả các chúng sanh, vô thỉ huyễn vô minh, như hoa đốm trong không. Từ hư không huyễn có, hoa đốm dù diệt hết, hư không vẫn y nhiên. Huyễn từ giác tâm sanh, huyễn diệt giác bất động. Hàng Đại Thừa Bồ Tát, các chúng sanh đời sau, hằng nên viễn ly huyễn, các huyễn hãy vĩnh ly. Như cọ gỗ lấy lửa, lửa cháy, gỗ tiêu tan, tro tàn, khói bốc hết. Giác không cần tiệm tiến, phương tiện cũng chẳng dùng. Lời trực chỉ. Số 1. Phát tâm tu học Đại Thừa, phải tư duy tìm hiểu về viên giác tánh của vạn pháp và viên giác tâm của chính mình, vì đó là mục tiêu của hành giả cần đạt đến. Số 2. Huyễn cảnh huyễn thân huyễn tâm sanh trong Như Lai viên giác diệu tâm, ví như hoa đốm sanh khởi trong hư không. Dù hoa đốm có sanh có diệt, hư không vẫn y nhiên.
Cũng vậy, phát huyễn tùy sanh tùy diệt mà Như Lai viên giác diệu tâm bất động. Đối với thân tâm cảnh giới huyễn mộng mà đề cập giác tâm, dùng giác tâm tỉnh thức để nhận biết thân tâm cảnh giới huyễn mộng. Biết huyễn mộng tức là đã ly huyễn mộng, ly huyễn mộng là đã tỉnh thức rồi. Phật là một con người, là con người tỉnh thức, viễn ly tất cả thân tâm cảnh giới huyễn hóa kia. Nên biết, thành Phật phải là người ở tại thế gian, rời bỏ thế gian để hy vọng thành Phật trong cảnh giới xa xăm, hư vô huyền bí, thì đó là ý tưởng của người mong tìm sừng thỏ lông rùa. Ở chương 1, Phật dạy Bồ Tát Văn Thù hãy quan tâm đặc biệt ở chữ tri, nghĩa là phải biết vô minh không thực thể, nó như hoa đốm trong không, để không chiều theo nó mà phải nhận lấy sự sanh tử luân hồi, dù sự luân hồi như huyễn. Ở chương này, Như Lai vẫn chưa khai thị pháp tiệm tu, nhằm mục đích động viên khuyến khích cho Bồ Tát và chúng sanh hậu thế nỗ lực trên con đường đốn tu, đốn ngộ, đốn chứng. Như Lai dạy, tri huyễn tức ly bất tác phương tiện, ly huyễn tức giác diệt vô tiện thứ. Nghĩa là người biết huyễn là đã ly huyễn, người ly huyễn là người thành Phật rồi, còn hỏi thêm chi những pháp tu hành tiệm giáo nữa. Giáo lý đốn tu, đốn ngộ, đốn chứng, Đức Phật dạy bao quát và đầy đủ ở hai chương đầu của bộ kinh Như Lai Viên Giác. Ở chương 1 quan trọng ở chữ tri, chương 2 này then chốt ở chữ ly. Tri và ly là phương pháp tu hành thẳng tắp của những bậc lợi căn tối thượng. Chương 3, chánh niệm tư duy là con đường tu tập tiệm tiến. Bấy giờ Bồ Tát Phổ Nhãn đảnh lễ Phật và chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, xin Thế Tôn vì Bồ Tát và chúng sanh đời sau dạy cho chúng con về cách tu hành tiệm tiến. Chúng con phải hành phương tiện chi, tư duy thế nào cho đúng, để có thể ngộ nhập. Nếu vận dụng phương tiện không đúng, tư duy sai lệch, sau khi nghe tam muội thậm thâm vi diệu như thế, e rằng không bỏ rối rắm mịt mờ, khó mà thể nhập viên giác tâm thanh tịnh. Cuối mong Như Lai thương xót hàng Bồ Tát và chúng sanh đời sau, vận dụng phương tiện dạy cho chúng con cách thức tu hành tiệm tiến. Phật dạy: Phổ Nhãn, thiện ý của ông rất tốt. Ông vì các Bồ Tát và chúng sanh đời sau tha thiết hỏi Như Lai về cách tu hành tiệm tiến. Phổ Nhãn, ông hãy lắng nghe Như Lai sẽ vì ông mà nói. Số 1. Phổ Nhãn, hàng tân học Bồ Tát và chúng sanh đời sau muốn cầu được Như Lai viên giác diệu tâm thì cần phải vĩnh ly các huyễn. Trước hết thực hành pháp chỉ ở chỗ yên tĩnh và nghiêm trì giới cấm, tiếp đến tu quán, vận dụng quán trí, tư duy quán chiếu về thân. Thân ta kết hợp bởi tóc, lông, răng, móng, ghèn, nước mắt, nước mũi, nước dãi, mồ hôi, cáu bợn, da sừng, da non, máu, thịt, gân, mạch, xương, tủy, mỡ, óc, thành cách mạc, gan, mật, ruột già, ruột non, bao tử, bàng quang, đàm trắng, đàm đỏ. Truy nguyên tất cả do đất, nước, gió, lửa, tứ đại nương gá mà thành. Một khi tứ đại tan rã thì còn gì để gọi là thân? Quán chiếu tư duy như vậy, bèn tỏ ngộ rằng thân này không có thực thể, chỉ là cái tướng hòa hợp tạm bợ mong manh, đồng như huyễn hóa. Lại tư duy rằng huyễn thân có 6 căn: mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý. Huyễn cảnh có 6 trần: sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp, tứ đại trong và tứ đại ngoài, hòa hợp mà vọng có nhận thức tư duy, bèn gọi cái tác dụng tư duy nhận thức là tâm. Tâm hư vọng đó, nếu không có 6 trần, thì tâm đó không còn điều kiện hiện hữu. 6 trần thì thường ở trong trạng thái phân giải và tan rã liên tục, chẳng có gì đảm bảo sự tồn tại của trần. Tư duy quán chiếu thế rồi, chợt tỏ ngộ rằng thân tâm, căn trần đều chung quy một con đường hoại diệt, rốt ráo chẳng có gì. Này Phổ Nhãn, tu quán như thế rồi, nhận thức rằng huyễn thân diệt thì huyễn tâm cũng diệt, huyễn tâm diệt
thì huyễn trần cũng diệt. Huyễn trần diệt, thì ý niệm diệt huyễn cũng diệt. Cái gì huyễn diệt hết, cái không phải huyễn thì không bị diệt. Ví như lau gương, bụi bặm hết, thể sáng hiện ra, nên biết thân tâm đều là huyễn cấu. Diệt hết huyễn cấu thì 10 phương thuần một thể thanh tịnh. Ví như Mani Bảo Châu thanh tịnh, ánh hiện 5 màu, tùy góc đứng của họ, mà kẻ ngu si cho rằng Mani Bảo Châu thật có 5 màu. Số 2. Này Phổ Nhãn, tánh thanh tịnh của Như Lai viên giác diệu tâm hiện ở thân tâm chúng sanh, tùy chủng loại mà tương ứng. Những kẻ ngu si cho rằng viên giác diệu tâm thật có cái tướng thân tâm, do vậy mà không thể viễn ly huyễn hóa. Thế cho nên Như Lai nói thân tâm là huyễn cấu. Người ly huyễn cấu Như Lai gọi là Bồ Tát, cấu diệt, ly vong, ý niệm cấu ly vắng lặng. Lúc bấy giờ Bồ Tát thành tựu như huyễn tam muội. Số 3. Này Phổ Nhãn, Bồ Tát và chúng sanh đời sau chứng nhập như huyễn tam muội ấy rồi, vĩnh ly ảnh tượng. Bấy giờ không gian vô tận, thời gian vô cùng, chỉ còn thuần một thể viên giác hằng hữu hiển hiện. Vì viên giác tròn đầy sáng suốt, cho nên tâm thanh tịnh. Vì tâm thanh tịnh, cho nên tánh thấy thanh tịnh. Vì tánh thấy thanh tịnh, cho nên nhãn căn thanh tịnh. Vì nhãn căn thanh tịnh, cho nên nhãn thức thanh tịnh. Vì nhãn thức thanh tịnh, cho nên tánh nghe thanh tịnh. Vì tánh nghe thanh tịnh, cho nên nhĩ căn thanh tịnh. Vì nhĩ căn thanh tịnh, cho nên nhĩ thức thanh tịnh. Vì nhĩ thức thanh tịnh, cho nên tánh biết thanh tịnh. Cho đến tỷ, thiệt, thân ý cũng đều thanh tịnh như vậy. Phổ Nhãn nên biết, vì 6 căn thanh tịnh, cho nên sắc trần thanh tịnh. Vì sắc trần thanh tịnh, nên thanh trần thanh tịnh. Vì thanh trần thanh tịnh, nên hương, vị, xuất trần cũng thanh tịnh như vậy. Và khi lục trần thanh tịnh rồi, thì địa đại thanh tịnh. Vì địa đại thanh tịnh, cho nên thủy đại thanh tịnh. Vì thủy đại thanh tịnh, hỏa đại, phong đại, không đại, kiến đại và thức đại cũng thanh tịnh. Và vì thức đại thanh tịnh, cho nên 12 xứ, 18 giới, 25 hữu thanh tịnh. Vì xứ, giới, hữu thanh tịnh, cho nên thập lục, tứ vô sở úy, tứ vô ngại trí, thập bát bất cộng pháp, tam thập thất trợ đạo phẩm thanh tịnh, cho đến 8 môn 4.000 Đà La Ni môn, tất cả thanh tịnh. Này Phổ Nhãn, tất cả là thật tướng, vì tánh của tất cả vốn thanh tịnh, cho nên một thân thanh tịnh. Vì một thân thanh tịnh, cho nên nhiều thân cũng thanh tịnh như vậy. Cho đến 10 phương chúng sanh đồng chung trong một thể viên giác thanh tịnh. Này Phổ Nhãn, một thế giới thanh tịnh, cho nên nhiều thế giới cũng thanh tịnh như vậy, cho đến khắp 10 phương, suốt 3 đời tất cả bình đẳng thanh tịnh và bất động. Này Phổ Nhãn, vì hư không bình đẳng, bất động mà biết giác tánh bình đẳng bất động. Vì tứ đại bình đẳng bất động mà biết giác tánh bình đẳng bất động. 8 môn 4.000 Đà La Ni môn bình đẳng bất động, cho nên biết giác tánh bình đẳng bất động. Vì giác tánh thanh tịnh bất động, biến khắp pháp giới, cho nên biết lục căn biến khắp pháp giới. Vì lục căn biến khắp pháp giới, nên lục trần biến khắp pháp giới. Vì lục trần biến khắp pháp giới, nên thất đại biến khắp pháp giới, cho đến Đà La Ni môn cũng biến khắp pháp giới. Số 4. Phổ Nhãn, do vì tánh viên giác nhiệm màu kia biến khắp pháp giới, cho nên tánh của căn, của trần không hủy hoại nhau, không lộn lạo nhau. Vì tánh của căn, của trần không hủy hoại, không lộn lạo, cho nên Đà La Ni môn không hoại, không tạp. Ví như thắp 100.000 ngọn đèn trong một ngôi nhà, ánh sáng của từng ngọn đèn viên mãn, không hủy hoại nhau và không lộn lạo nhau. Số 5. Này Phổ Nhãn, thành tựu viên giác rồi, Bồ Tát không dính vướng với trói buộc, không mong cầu cởi mở, không nhàm chán sanh tử, không ham mộ niết bàn, không kính người trì giới, không hủy mạ người phạm giới, không xem trọng người tu lâu, không khinh bạc người sơ cơ vào đạo. Vì sao? Vì tất cả là một thể giác.
ví như ánh sáng của mắt, nhìn xem tiền cảnh, ánh sáng tròn đầy khắp giáp mà không có ghét thương. Vì sao? Vì thể sáng của mắt không hai. Số 6. Phổ nhãn. Bồ Tát và chúng sanh ở đời sau tu tập viên giác diệu tâm thành tựu, mà nên xem như không tu và không thành tựu. Vì sao? Vì thể viên giác thường khắp chiếu, mà thường tịch diệt, không có tướng hai. Ở trong đó trăm ngàn muôn ức A Tăng Kỳ bất khả thuyết hằng hà sa số thế giới của chư Phật, như hoa đốm trong không, loạn khởi loạn diệt, bất tức bất ly, không buộc không mở. Lúc bấy giờ chợt thấy rằng chúng sanh xưa nay là Phật. Sanh tử niết bàn như chuyện mộng đêm qua, quả sở chứng không được, không mất, không lấy, không bỏ, người chứng đắc không tác, không chỉ, không nhậm, không diệt. Trong cái gọi là chứng, không năng, không sở, hoàn toàn không có cái để chứng, cũng không có người được chứng. Vì sao? Vì tánh của tất cả Pháp bình đẳng, thanh tịnh bản nhiên, không hủy hoại nhau. Này Phổ nhãn, các hàng Bồ Tát nên tu hành như vậy, tiệm tiến là như vậy, tư duy như vậy, trì trụ như vậy, và phương tiện là như vậy. Như vậy mà khai ngộ, cầu học Pháp như vậy thì sẽ không lầm lạc. Bấy giờ Đức Thế Tôn tuyên lại nghĩa trên bằng một bài kệ. Phổ nhãn ông nên biết, tất cả các chúng sanh, thân tâm đều như huyễn, thân thuộc về tứ đại, tâm là bóng lục trần, tứ đại thể rời rạc. Người thực chất là ai? Tiệm tu như vậy, tất cả sẽ thanh tịnh, khắp pháp giới bất động, không tác chỉ nhậm diệt. Cũng không người năng chứng, tất cả thế giới Phật, như hoa đốm trong không, ba đời đều bình đẳng, rốt ráo chẳng đếm đi, sơ phát tâm Bồ Tát và hậu thế chúng sanh, muốn tìm vào Phật đạo, nên như thế tu hành. Lời trực chỉ. Số 1. Ở chương 1 và chương 2, Đức Phật dạy cho Bồ Tát Văn Thù và Phổ Hiền phương pháp tu đốn. Đốn là thẳng tắp, đạt mục đích nhanh, không lệ thuộc thời gian. Chân lý là như thế, nhưng thực hiện nếp sống đúng, sống hợp chân lý để thành tựu và thọ dụng được cái kết quả đó, thì hoàn toàn còn tùy thuộc ở con người. Quan trọng hơn nữa là căn tánh của con người, bởi vì căn tánh của con người có bậc thượng, bậc trung và bậc hạ. Đốn là pháp môn tu, chỉ có bậc tối thượng lợi căn mới thực hành nổi. Nói một cách có vẻ bi quan hơn, thì đó chỉ là một chân lý. Chân lý để cho con người đạt thành mục tiêu, làm chỗ dựa cho lý tưởng. Mà muốn đến đó, chúng ta phải đi bằng phương tiện tiệm tiến, đi một cách từ từ, phải đi bằng con đường tu tập tiệm tiến, chánh niệm tư duy. Trước hết thực hành Samatha, tức là chỉ, để loại bỏ tạp tưởng lăng xăng loạn động. Công dụng của pháp tu chỉ, làm cho tâm yên ổn, chặn đứng vọng niệm do tiếp xúc quá nhiều ngoại cảnh trong cuộc sống hàng ngày, tạo được hoàn cảnh tốt, ở một nơi yên tĩnh vắng vẻ, giữ gìn cấm giới đã thọ trì, thúc liễm thân khẩu ý, thì công dụng của chỉ được phát huy hiệu quả cao. Giai đoạn 2, tu quán. Quán là vận dụng quán trí để xem xét, đánh giá một sự vật, một đối tượng, bằng cái thấy biết của trí soi rọi vào trong, không thấy biết bằng mắt quan sát bên ngoài. Nói cách khác, quán là cái thấy bằng tư tưởng, và biết cũng bằng tư tưởng, cho nên quán thường đi đôi với tưởng. Quán tưởng khác hơn tưởng tượng tầm thường. Tưởng tượng tầm thường, người ta có thể tưởng tượng những gì vô căn cứ, tưởng tượng viển vông. Quán tưởng phải y cứ chánh pháp, quán tưởng có mục tiêu, và khi quán tưởng thành tựu là lúc phát hiện chân lý thực tiễn, sự thật cụ thể của hiện tượng vạn pháp trên cõi đời. Trước hết quán về thân. Thân là một tổng thể kết hợp bởi các thứ nhơ nhớp, tóc, lông, răng, móng, truy nguyên đáo để do địa, thủy, hỏa, phong duyên khởi mà hình thành. Nó rất tạm bợ mong manh, như huyễn như hóa. Dù thân có 6 căn, có công năng xúc đối với 6 trần cảnh bên ngoài, ở giữa sanh ra 6 thứ nhận thức, bèn gọi cái công năng nhận thức đó là tâm. Tâm đó chỉ là bóng dáng của 6 trần lưu lại,
Tư duy quán chiếu như vậy để đi đến nhận thức kết luận rằng thân tâm cảnh giới xét đến cùng tột chỉ là pháp huyễn hư, chung quy hoại diệt, thực chất chẳng có gì, thân vô ngã. Cứ đến quán chiếu và nhận thức rằng huyễn thân diệt thì huyễn tâm diệt, huyễn tâm diệt, huyễn cảnh cũng diệt, cho đến ý niệm diệt huyễn cũng diệt. Quán chiếu tư duy như vậy, hành giả tỏ ngộ rằng thân tâm cảnh giới tất cả là pháp như huyễn, do các duyên nương gá mà tồn tại trong giấc mộng dài thế sự. Số 2 là tư duy rằng Như Lai viên giác diệu tâm hiện vào thân tâm chúng sanh tùy chủng loại mà tương ứng. Như Lai viên giác diệu tâm không phải tâm Phật, không phải tâm Bồ Tát, không phải tâm duyên giác, không phải tâm thanh văn, cho đến không phải tâm súc sanh, tâm ngạ quỷ hay tâm địa ngục. Nhưng Như Lai viên giác diệu tâm cũng là tâm Phật, cũng là tâm Bồ Tát, cũng là tâm duyên giác, tâm thanh văn, cho đến cũng là tâm súc sanh, tâm ngạ quỷ và tâm địa ngục. Ví như tín hiệu phát sóng của đài vô tuyến truyền hình, tùy tính chất tốt xấu của máy thu mà âm thanh màu sắc đen trắng, tốt xấu khác nhau. Người hiểu đúng, biết rõ tín hiệu của đài phát sóng, không có nhiều dị dạng trong âm thanh màu sắc. Qua tư duy đó, hành giả tỏ ngộ rằng thân tâm là huyễn cấu, người ly huyễn cấu, Như Lai gọi đó là Bồ Tát. Tiến thêm một bước, cấu diệt ly vong, ý niệm cấu ly vắng lặng đó là lúc thể hiện kết quả Bồ Tát đã thành tựu như huyễn tam ma đề, xác định rõ tánh chất vạn pháp duyên sanh như huyễn. Số 3 thành tựu như huyễn tam ma đề. Bây giờ hành giả chợt bừng tỉnh thấy rõ thân tâm căn trần thức giới đại đều một màu thanh tịnh, rồi thấy rõ ngũ uẩn, thập nhị xứ, thập bát giới, nhị thập ngũ hữu thanh tịnh, rồi thập lực, tứ vô sở úy, thập bát bất cộng pháp, tam thập thất trợ đạo phẩm thanh tịnh, cho đến 8 muôn 4.000 pháp tổng trì môn đều thanh tịnh. Và lúc bấy giờ hành giả tỏ ngộ chân lý, tất cả là thật tướng. Số 4 thành tựu như huyễn tam ma đề. Về đến nhà viên giác, hành giả biết rõ vì sao căn trần thức đại không hoại diệt nhau. Số 5 thành tựu tam ma đề, cũng tức là về đến nhà viên giác. Bây giờ hành giả biết rõ vì sao Bồ Tát không nhàm chán sanh tử, không mong chứng niết bàn, không kính người trì giới, không khinh người trái phạm. Số 6 thành tựu như huyễn tam ma đề. Hành giả chợt thấy rằng mình chẳng có tu và cũng chẳng có thành tựu, vì lẽ trong viên giác thanh tịnh không có tướng hai. Bây giờ thấy rõ trăm ngàn muôn ức A Tăng Kỳ, bất khả thuyết hằng hà sa thế giới chư Phật trong 10 phương, như hoa đốm trong hư không loạn khởi, loạn diệt, bất tức bất ly, và chợt thấy rõ rằng chúng sanh xưa nay là Phật, sinh tử niết bàn như giấc mộng đêm qua. Bồ Tát Phổ Nhãn và đại chúng tiếp thu trọn vẹn pháp môn tiệm tu đốn ngộ thầm thâm vi diệu ở chương này. Chương 4 chưa ra khỏi luân hồi luận bàn viên giác tánh, thì tánh viên giác trở thành đồng tánh luân hồi. Số 1 bấy giờ Bồ Tát Kim Cang Tạng đảnh lễ Phật và chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, Như Lai Thế Tôn vì đại chúng tuyên dạy về Như Lai viên giác diệu tâm và pháp hành của Như Lai khi tu nhân địa, cùng phương tiện tiệm tiến, khiến cho thính chúng trong pháp hội này bệnh mù lòa được sáng tỏ con mắt tuệ, tăng trưởng hào quang. Bạch Thế Tôn, nếu như chúng sanh xưa nay đã là Phật, thì cớ gì lại có tất cả vô minh? Còn như chúng sanh xưa nay vốn có vô minh, vậy do nhân duyên gì Như Lai lại nói chúng sanh xưa nay là Phật? Nếu tất cả chúng sanh vốn đã thành Phật, sau đó lại sanh khởi vô minh, vậy tất cả chư Phật chừng nào sanh khởi vô minh trở lại? Cuối mong Như Lai thương xót mở kho tàng bí mật, khiến cho Bồ Tát và chúng sanh đời sau được nghe pháp môn liễu nghĩa đại thừa kinh điển, ngõ hầu trừ sạch các mối nghi.
Phật dạy, Kim Cang Tạng, ông hỏi Như Lai về những giáo nghĩa bí mật thầm thâm liễu nghĩa Đại Thừa để cởi mở những gút nghi ngờ cho chúng sanh hậu thế. Này Kim Cang Tạng, trong thế giới, tất cả những sự kiện, bắt đầu, kết cuộc, phía trước, mặt sau, sanh ra, chết mất, chỗ có vật, chỗ trống không, tụ hợp, tan rã, giấy động, ngưng bặt, niệm niệm tương tục, xoay vần qua lại, khen chê, lấy, bỏ, đều là hiện tượng lưu chuyển luân hồi. Nếu chưa ra khỏi luân hồi, luận đàn viên giác tánh, thì tánh viên giác trở thành đồng tánh luân hồi. Ví như mắt giật, thấy mặt nước đứng lặng rung rinh, mắt sững, thấy đốm lửa, quay thành cái vòng tròn liên tục, mây bay thấy trăng xê dịch, thuyền đi thấy bờ chạy. Vì vậy, muốn ra khỏi luân hồi là không thể có. Kim Cang Tạng, mắt giật, mắt sững, mây bay, thuyền đi, chưa ổn định được. Dù có muốn cho mặt nước đừng rung rinh, vòng tròn của đốm lửa hết, trăng ngừng xê dịch, bờ không chạy ngược, hãy còn không được, huống chi cái tâm luân hồi sanh tử cấu nhiễm chưa từng thanh tịnh, mà nhìn viên giác thanh tịnh, không trở thành lưu chuyển được sao? Vì thế mà các ông nêu 3 câu nạn vấn hoàn toàn phát xuất từ ý tưởng mê lầm. Số 2. Kim Cang Tạng, ví như mắt lòa vọng, thấy hoa đốm, lòa hết, không nên hỏi rằng lòa đã hết, chừng nào bóng lòa sanh trở lại. Vì sao? Vì lòa và hoa đốm vốn không có, nó không phải là hai thứ có thực chất đối đãi nhau. Cũng như hoa đốm, diệt trong hư vô, không được hỏi rằng hư vô chừng nào sanh hoa đốm nữa. Vì sao? Vì hư vô vốn không có hoa, cho nên không có vấn đề khởi sanh hay diệt mất. Sanh tử và niết bàn cũng không có khởi sanh hay khởi diệt. Viên giác diệu tâm màu nhiệm, không như hoa đốm và bóng lòa. Kim Cang Tạng, nên biết hư vô không có lúc tạm có, cũng không có lúc tạm không, huống chi là Như Lai viên giác diệu tâm, há lại theo sanh tử hay theo niết bàn mà có sanh có diệt. Viên giác diệu tâm bất động và bình đẳng, cũng như tánh hư vô vốn vĩnh cửu bất động và bình đẳng. Số 3. Này Kim Cang Tạng, ví như nấu lọc quặng vàng, vàng không phải do nấu có, nhưng khi nấu lọc đã thành vàng, vàng không thành quặng trở lại. Dù trải số kiếp bao lâu, tánh vàng cũng không hoại. Như Lai viên giác cũng vậy, không nên nói rằng xưa kia không sẵn có. Trong Như Lai viên giác diệu tâm, không có cái tên Bồ Đề Niết Bàn, cũng không có vấn đề thành Phật hay không thành Phật, không có luân hồi hay chẳng luân hồi. Chỉ vì hàng thanh văn không thể tiếp thu, không thân chứng được, họ chỉ ngăn dứt được phần vô minh thô trọng ở thân tâm, ngôn ngữ, mà hiện ra cảnh giới an tịnh gọi là Niết Bàn. Nếu dùng tâm tư duy nhận xét, suy lường cảnh giới viên giác Như Lai, chẳng khác nào lấy lửa đom đóm, mong đốt núi Tu Di, sẽ chẳng có tác dụng gì. Đem cái tâm luân hồi, sử dụng cái thấy biết luân hồi, mong vào biển đại tịch diệt Như Lai viên giác, hoàn toàn không có kết quả. Vì vậy, Như Lai dạy, tất cả Bồ Tát và chúng sanh đời sau, trước hết phải đoạn tận gốc rễ luân hồi vô thỉ. Số 4. Này Kim Cang Tạng, có khởi niệm tư duy là có khởi tâm. Đó chỉ là bóng dáng của lục trần, không phải tâm thể chân thật. Nó huyễn giả giống như hoa đốm. Dùng tâm tư duy ấy luận bàn về cảnh giới viên giác Phật, chỉ là thứ vọng tưởng loanh quanh, không sao thấu đáo được. Chẳng khác gì hoa đốm trong hư vô, lại mong chờ kết trái, là chuyện ảo tưởng hoang đường. Tâm hư vọng thô phù quá nhiều lệch lạc, xa vời chân lý, thì làm sao hiểu được cảnh giới viên giác đích thực rõ ràng. Cho nên, những câu nạn vấn của các ông yêu cầu Như Lai giải đáp, không phải là lời nạn vấn có giá trị đúng đắn sâu xa. Bây giờ Đức Thế Tôn tuyên lại nghĩa trên bằng một bài kệ. Kim Cang Tạng nên biết,
tánh tịch diệt Như Lai, chưa từng có thủy chung, nếu lấy tâm luân hồi, tư duy viên giác Phật. Chỉ quanh quẩn luân hồi, không thể vào biển giác, ví như nấu quặng vàng. Vàng không do nấu có, dù xưa nay là vàng, nhưng phải nhờ nấu lọc, gạn hết quặng khoáng ra, vàng không thành quặng nữa, sanh tử với niết bàn. Phàm pho và chư Phật, tướng hoa đốm hư vô, tư duy đã là vọng, muốn nạn hỏi loanh quanh, quán triệt thâm lý này, nhiên hậu cầu viên giác. Lời trực chỉ số 1. 3 câu hỏi của Bồ Tát Kim Cang Tạng mới nghe qua, tưởng chừng như khó mà trả lời cho rốt ráo. Dường như bao nhiêu chân lý đã gom vào đó cả rồi. Thực lý mà nói, đó vẫn là chân lý. Nhưng chân lý đó là thứ chân lý của người chỉ biết hiện tượng vạn pháp, bên mặt duyên sanh tương đối, chỉ biết nước qua sóng mòi lăn tăn ào ạt lô nhô, mà chưa biết cái phẳng lặng như gương của nước, chỉ biết vàng qua bông tai cà rá, kiềng cổ vòng tay, mà chưa biết cái giá trị vĩnh cửu bất biến của vàng. Nói cách khác, sự hiểu biết như vậy là biết một mà chẳng biết hai. Vì vậy mà Như Lai quở, 3 câu nạn vấn của Bồ Tát Kim Cang Tạng phát xuất từ ý tưởng mê lầm. Phật dạy, chưa ra khỏi luân hồi mà luận bàn viên giác tánh, thì tánh viên giác trở thành đồng tánh luân hồi. Lời dạy đó của Đức Phật thâm sâu và bao quát, nói lên nỗi lòng chua xót khó khăn, lo âu da diết trong sự nghiệp giáo hóa chuyển mê khai ngộ. Nói cho người bệnh mắt dật hiểu rằng mặt nước vốn không có rung rinh. Giải thích cho người mù lòa biết cái quần tròn 5 màu quanh ngọn đèn không thật có. Sự thật rõ ràng như thế, nhưng đối với hạng người ấy, khó mà nói cho họ nghe khi bệnh căn của họ chưa hết. Trước, sau, sanh, diệt, bắt đầu, chung cuộc, tụ họp, chia ly, có, không, yêu, ghét, đều là hiện tượng biểu hiện của sự luân hồi. Tất cả chúng sanh sống quay cuồng trong hiện tượng duyên sanh huyễn hóa, chỉ cho chúng sanh nhận biết thế nào là huyễn hóa, thế nào là duyên sanh là việc rất khó khăn. Số 2. Như Lai viên giác tự tánh là tánh thanh tịnh bản nhiên của sự vật vô tình. Như Lai viên giác diệu tâm là tánh thanh tịnh bản nhiên của chúng sanh hữu tình. Tánh thanh tịnh bản nhiên của Như Lai viên giác không có lúc tạm có, cũng không có lúc tạm không. Cho nên Như Lai nói chúng sanh xưa nay là Phật. Vô minh không có tự tánh, ví như hoa đốm trong hư không. Hoa đốm chỉ có với người bị bệnh mắt lòa. Mắc hết bệnh lòa thì hoa đốm không có lý do để mà sanh khởi. Thật tánh của vô minh là Phật tánh. Vì vậy Như Lai vẫn có lý do để nói chúng sanh xưa nay là Phật. Số 3. Cảnh chim bao không hiện trở lại khi người đã thức. Hoa đốm không sanh khởi trước người đôi mắt sáng suốt sạch trong. Vàng không thành quặng trở lại khi đã nấu lọc tinh nhuần. Như Lai là đại giác, cho nên không bao giờ chư Phật sanh khởi vô minh trở lại. Thành tựu Như Lai viên giác diệu tâm, tức là về đến Bồ đề tự tánh. Niết bàn diệu tâm đến nguyên quán của mình mà mình xa rời lưu lạc tự bấy lâu nay. Do vậy Như Lai nói, trong cảnh giới Như Lai viên giác diệu tâm không có thành Phật hay không thành Phật, không có luân hồi hay chẳng luân hồi, không có cái từ Bồ đề niết bàn để khiến cho ai hâm mộ. Số 4. Thể nhập cảnh giới viên giác, không thể dùng tâm phân biệt tạp tưởng để suy lường, vọng tâm tạp tưởng suy lường cảnh giới viên giác thanh tịnh, cũng như lấy lửa đom đóm đem đốt núi Tu Di, dù có nhọc công nhưng không đem lại kết quả gì. Chương 5. Ân ái tham dục là căn bản của sự luân hồi. Số 1. Bấy giờ Bồ Tát Di Lặc đảnh lễ Phật và chắp tay thưa: Đấng Đại Bi Thế Tôn đã mở kho tàng bí mật, khiến đại chúng có được đạo nhãn, thâm ngộ luân hồi, phân biệt tà chánh. Đối với Đại Niết Bàn, có lòng chánh tín kiên cố, không thể rơi vào ảo tưởng với kiến chấp sai lầm. Bạch Thế Tôn, Bồ Tát và chúng sanh đời sau
muốn dạo chơi trong biển đại tịch diệt của Như Lai, phải đoạn căn bản luân hồi bằng cách nào? Luân hồi có bao nhiêu chủng tánh? Đường Bồ Đề Phật tu tiến có những sai khác thế nào? Khi vào trần lao, cần có những phương tiện chi trong sự nghiệp giáo hóa độ sanh? Quý mong Như Lai mở rộng lòng bi, chỉ dạy cho các Bồ Tát và chúng sanh có được tuệ nhãn sáng trong, gương lòng tỏ rạng, hầu tiếp thu tri kiến Như Lai vô thượng. Phật dạy, Di Lặc, những lời ông hỏi rất có ý nghĩa, đem lại lợi ích cho Bồ Tát và chúng sanh. Số 2. Này Di Lặc, tất cả chúng sanh từ vô thỉ đến giờ, vì ân ái tham dục mà tạo tác ra nguyên nhân và hậu quả của sự luân hồi. Trong thế giới có các loại chúng sanh như sanh do thai, do trứng, do ẩm ướt, do biến hóa, đều do dâm dục mà hình thành tánh mạng. Vì vậy cho nên, biết rằng nguồn gốc của luân hồi chính là sự ái ân. Dục hỗ trợ cho ái làm tăng trưởng dục, thành ra chuỗi dài nhân quả, quả nhân cho sự luân hồi tương tục. Thế cho nên, chúng sanh ái mạng cũng tức là ái dục. Ái dục là ái nhân, mà ái mạng là ái quả. Cảnh dục sanh khởi, có cảnh bằng lòng, có cảnh trái ý, mà giấy niệm ghét yêu, tạo các thứ nghiệp ác. Do vậy mà có đường ngạ quỷ, súc sanh và địa ngục. Nhận biết dục là nguyên nhân của khổ đau, sanh lòng nhàm chán, bỏ ác làm lành, thì được thiện quả ở cõi nhân thiên. Đến như hạng người nhàm chán ái dục, chuyên tu định xả và đam mê nơi đó, thì cũng chỉ là tăng trưởng một phần thiện quả, vẫn chưa ra khỏi luân hồi, không thể thành thánh đạo. Vì thế chúng sanh muốn thoát ly sanh tử ra khỏi luân hồi, phải trừ sạch khát ái. Các Bồ Tát thị hiện sanh ở nhân gian, không phải do gốc ái, mà do lòng từ, vì muốn dạy cho chúng sanh xa lìa tham dục ái ân, mà có mặt trong đường sanh tử. Chúng sanh đời sau xả hết các thứ dục, trừ bỏ ghét yêu, thì mới bứng sạch gốc rễ luân hồi. Bấy giờ siêng năng cầu học tu tập cảnh giới Như Lai viên giác, thì tâm được sạch trong, bèn được mở mang tỏ ngộ. Số 3. Này Di Lặc, tất cả chúng sanh do gốc tham dục mà phát huy vô minh, từ đó sanh ra 5 hạng chủng tánh khác nhau, căn cứ trên 2 thứ chướng mà phước báo và tội báo khác nhau. 2 chướng là lý chướng và sự chướng. Lý chướng, chướng ngại trí hiểu biết, nhận thức đúng chân lý. Sự chướng, do những hành vi bất thiện, cho nên nối dài đường sanh tử thêm ra. 2 chướng chưa đoạn trừ, thì gọi đó là chủng tánh phàm phu, hạng người chưa thành Phật. Nếu đoạn hết tham dục, dứt trừ sự chướng, lý chướng chưa đoạn, thì ngộ nhập cảnh giới thanh văn, viên giác, gọi đó là chủng tánh thừa. Có chí lớn, muốn dạo chơi trong biển đại viên giác Như Lai, phát nguyện dũng mãnh đoạn trừ 2 chướng, 2 chướng tiềm phục, thì sự nhận thức chân lý rộng sâu, chứng nhập Bồ Tát cảnh giới, gọi là hạng người chủng tánh đại thừa. Sự chướng và lý chướng đã đoạn trừ trọn vẹn, thì thể nhập Như Lai viên giác cảnh giới vi diệu, tròn đủ Bồ Đề và Đại Niết Bàn. Này Di Lặc, tất cả chúng sanh, ai cũng có khả năng chứng nhập Như Lai viên giác vi diệu. Tuy nhiên, trên đường tu hành, người thiện tri thức cũng là một trợ duyên có tánh quyết định. Trở thành ngoại đạo, nhị thừa hay đại thừa, đều ảnh hưởng và tùy thuộc cái đạo lý và pháp tu hành của người thiện tri thức hướng dẫn giáo hóa lúc mới phát tâm. Do vậy, pháp tu hành chia ra có đốn, có tiệm. Nếu đủ duyên lành, gặp được giáo lý Như Lai vô thượng dẫn dắt đi con đường chánh, thì không luận căn cơ, đều có thể thành tựu Phật quả. Nếu chẳng may, trong lúc mới phát tâm tu hành, gặp nhầm người tà kiến hướng dẫn vào đạo, bày vẽ pháp tu sai lạc chánh nhân, mịt mờ chân lý, hạng người như thế gọi là chủng tánh ngoại đạo. Dù bị tà sư ngoại đạo hướng dẫn tu hành lầm lạc, lỗi đó không phải ở chúng sanh, mà tại vì lúc phát tâm không vận dụng trí tuệ đắn đo cân nhắc. Vì vậy mà có 5 chủng tánh khác nhau cùng hướng về một mục đích,
vô thượng Bồ Đề. Số 4. Khác với hạng người trong 5 chủng tánh kia, Bồ Tát vận dụng đại bi phương tiện, thị hiện các thứ hình tướng, hoặc từ, hoặc uy, lẫn lộn trong thế gian đồng sự với chúng sanh, để khai ngộ, giáo hóa, khiến cho thành tựu Phật Đạo. Việc làm đó của Bồ Tát phát xuất từ nguyện lực thanh tịnh vô thỉ, nhằm độ thoát chúng sanh. Chúng sanh đời sau đối với Như Lai viên giác nên khởi tâm tăng thượng, phát đại nguyện rằng: tôi nguyện trụ trong Như Lai viên giác, gần gũi thiện tri thức, tránh xa ngoại đạo và nhị thừa, nguyện đoạn trừ các chướng, lần lần tiến lên pháp điện thanh tịnh đại viên giác trang nghiêm. Bấy giờ Đức Thế Tôn tuyên lại nghĩa trên bằng một bài kệ: Di Lặc ông nên biết, tất cả các chúng sanh không được đại giải thoát, đều do lòng tham dục mà rớt trong sanh tử. Nếu dứt hết ghét yêu và tham sân si mạng, không luận chủng tánh nào, đều được thành Phật Đạo. Hai chướng dứt hết rồi, cầu Thầy được chứng ngộ, tùy thuận Bồ Tát nguyện, an trú đại niết bàn. 10 phương chư Bồ Tát đều dùng nguyện đại bi, thị hiện vào sanh tử, người tu hành hiện tại, và chúng sanh đời sau, siêng năng trừ ái kiến, đại viên giác được về. Lời trực chỉ số 1. Luân hồi là một chân lý phổ biến. Giáo lý luân hồi không phải dành riêng cho những người có đức tin Phật. Hiện tượng vạn hữu đều ở trong quy luật tuần hoàn luân hồi. Nói theo thuật ngữ của Phật giáo, vô tình chúng sanh, hữu tình chúng sanh đều chịu sự chi phối của quy luật luân hồi. Xuân, hạ, thu, đông, sanh trụ, dị diệt, thành trụ, hoại không đều là biểu hiện sự luân hồi của vạn vật vô tình. Sanh già bệnh chết là biểu hiện luân hồi của chúng sanh hữu tình. Cho nên đúng chân lý thì luân hồi không phải là sự kiện đáng lo sợ, vì đó là quy luật, là chân lý. Sự luân hồi mà Bồ Tát Di Lặc yêu cầu Phật khai thị ở đây là thứ luân hồi trong 6 nẻo trực tiếp, chịu sự chi phối khổ, não, ưu bi của các cõi trời, người, Atula, quỷ, súc sanh và địa ngục. Tạo nghiệp luân hồi có tương quan với chủng tánh. Mỗi chủng tánh là mỗi căn cơ sai khác. Chủng tánh phàm phu thường tạo nghiệp nhân luân hồi trong thế giới lục phàm. Chủng tánh nhị thừa và chủng tánh đại thừa chỉ tạo nhân luân hồi trong cảnh giới tứ thánh mà thôi. Số 2. Ái ân và tham dục là nguyên nhân của luân hồi sanh tử, ưu bi, khổ não. Ái ân nuôi lớn tham dục làm tăng trưởng ái ân, kết thành chuỗi dài nhân quả tương tục. Sanh mạng do dục mà có, dục là nhân của sanh mạng là quả của dục. Vì vậy ái mạng tác là ái dục. Chẳng qua ái mạng là ái quả, còn ái dục là ái nhân. Cảnh ái dục có bằng lòng và trái ý, từ đó sanh khởi ý niệm ghét thương, thân sơ, thủ xả, tạo ra nhiều nghiệp ác. Do vậy, có ra các đường ngạ quỷ, súc sanh và địa ngục. Biết tai hại của ái dục, phát tâm tu các thiện nghiệp, thì được quả báo cõi nhân thiên. Đến như hạng người nhàm chán ái dục, tu thiền định tả, một thứ định cao nhất trong tứ thiền. Nhưng nếu lệch đi một niệm, khởi ý đam mê sự thanh tịnh, thì vẫn chưa ra khỏi luân hồi, bởi vì đam mê là một hình thức ái, dù là ái thanh tịnh, ái bồ đề niết bàn. Thế cho nên, tất cả chúng sanh muốn ra khỏi luân hồi sanh tử ưu bi, cần phải đoạn trừ gốc ái. Bồ Tát Phật tùy nguyện thọ sanh, hiện vào các quốc độ trong 10 phương để hóa độ chúng sanh. Sự thọ sanh của các ngài không có bị khổ não ưu bi chi phối, cho nên sự thọ sanh đó thường được kính trọng xưng gọi bằng cái từ thị hiện. Thực lý thì đó cũng là một hình thức luân hồi của những bậc đại giác, luân hồi trong tỉnh thức, không bị chi phối bởi lực hấp dẫn của vô minh. Do lẽ đó nên biết rằng thành Bồ Tát, thành Phật không phải là thành cái không có gì hết, cái rỗng không ở một cõi trống trơn vắng lặng. A-la-hán là con người,
thành A-la-hán từ con người, duyên giác Bồ Tát cho đến vô thượng Bồ Đề, Phật vẫn là con người, là các quả vị đó thành tựu từ con người. Số 3. Tất cả chúng sanh đều có khả năng thành Phật, cho nên gọi là chủng tánh. Thực lý không có chủng tánh nào cố định, dù không cố định nhưng có thể có ra 5 thứ chủng tánh khác nhau. Yếu tố để ước định phân chia thành chủng tánh là sự chướng và lý chướng. Sự chướng cũng gọi là phiền não chướng. Thứ chướng này thường qua lại trong 6 căn, biểu hiện thông qua 3 nghiệp: thân, miệng và ý của con người. Sát, đạo, dâm, vọng ngôn, ý ngữ, lưỡng thiệt, ác khẩu, tham, sân si là những biểu hiện cụ thể, là căn bản của sự chướng. Do vậy sự chướng mới nối dài đường sanh tử luân hồi, ưu bi khổ não thêm ra. Lý chướng còn gọi là sở tri chướng. Thứ chướng này cản trở sự hiểu biết trong sáng, sự nhận thức đúng chân lý, khiến cho con người mê mờ chân lý, không phân chánh tà thiện ác, truyền phược giải thoát. Do vậy đóng bít cửa niết bàn, cắt đứt đường Bồ Đề Phật. Đối với sự chướng, lý chướng còn chưa có ý thức đoạn trừ, hạng người như thế gọi là chủng tánh phàm phu. Dứt trừ sự chướng, chưa đoạn lý chướng, hạng người như thế gọi là chủng tánh nhị thừa. Có chí lớn muốn dạo chơi trong biển đài tịch diệt Như Lai viên giác, dũng mãnh đoạn trừ 2 chướng. Khi 2 chướng tìm phục, trí tuệ rộng sâu trong tiến trình nhận thức chân lý, thể nhập Bồ Tát cảnh giới, có sức tự tại đối với vạn pháp, như thế gọi là hạng người chủng tánh đại thừa. Trên đường tu, người thiện tri thức có ảnh hưởng đến cuộc đời mình. Trong lúc mới phát tâm, chẳng may gặp phải người tà kiến khuyến hóa tu hành, sai lạc chánh nhân thành Phật, van thần khấn quỷ, trì tà chú luyện âm binh, người như thế lạc vào chủng tánh ngoại đạo. Nếu gặp duyên lành trở về đường chánh đạo, được thiện tri thức dạy chánh pháp, tu học chánh nhân, người này có thể phát huy thiện nghiệp, tiến lên hoặc cũng có thể tiến xa hơn nữa, cho nên gọi hạng người ở vào trường hợp như thế là chủng tánh bất định. Tất cả chúng sanh đều có khả năng tu hành để thành tựu đến quả vị Phật. Dù bị tà sư ngoại đạo dẫn dắt sai lạc chánh pháp, nhưng lỗi đó cũng không quy trách nhiệm cho tà sư, cũng không phải vô cớ mà người này đi vào con đường sai lạc ấy. Điều đó phải hiểu rằng nó có tương quan mật thiết trong quá trình gieo trồng hạt giống Bồ Đề của mọi người, có cạn có sâu. Vì vậy mà có 5 chủng tánh sai khác. Số 4. Cùng một sự kiện phát tâm, người trí phải chín chắn suy nghĩ về hành động của mình và mục đích của sự phát tâm đó. Phát tâm tà chánh chơn ngụy, đại tiểu hiên viên, kết quả khác nhau như đen với trắng. Người đệ tử Phật muốn rong chơi trong biển đại tịch diệt Như Lai viên giác, chỉ có thể phát tâm chánh chơn đại và viên. Phát tâm như vậy sẽ không lệch mục tiêu cao đẹp của người con Phật đang tiến bước trên đường Bồ Đề Niết Bàn vô thượng. Chương 6. Tánh viên giác vốn là phi tánh. Bấy giờ Bồ Tát thanh tịnh tuệ đảnh lễ Phật và chắp tay thưa: Đấng Đại Bi Thế Tôn vì chúng con nói những việc bất tư nghị, từ trước chúng con chưa từng được nghe. Nhờ sự chỉ dạy khéo léo của Thế Tôn, thân tâm chúng con kinh an thư thới, được lợi ích lớn lao. Kính xin Như Lai Thế Tôn vì đại chúng trong hội này, dạy rõ thêm về tánh viên giác. Đối với Như Lai viên giác diệu tánh, chúng sanh Bồ Tát và chư Phật tu hành, khi chứng đắc có sai khác chi chăng? Cúi mong Như Lai chỉ dạy, khiến cho chúng sanh đời sau tùy thuận khai ngộ và lần lần thể nhập. Số 1. Phật dạy thanh tịnh tuệ. Ông cũng lại hỏi Như Lai về pháp tu hành tiệm tiến sai biệt. Này thanh tịnh tuệ, viên giác tự tánh vốn là phi tánh, tùy thuận các tánh hư vọng đối đãi mà Như Lai khai thị thực lý, thì không có gì để chứng đắc, cũng không có gì để nắm lấy. Bởi vì ở trong thật tướng không có Bồ Tát và chúng sanh, bởi vì Bồ Tát và chúng sanh đều là huyễn hóa diệt, không còn ai là người chứng đắc.
ví như con mắt không tự thấy con mắt, vì tánh của nó tự bình đẳng, không có chủ thể bình đẳng can dự vào. Chúng sanh mê mờ điên đảo, chưa có thể diệt trừ huyễn hóa. Đối với kẻ diệt người, chưa dựa trên công dụng hư vọng đó mà giả định ra có sai biệt. Nếu tùy thuận cảnh giới tịch diệt viên giác Như Lai, thì không có đối tượng tịch diệt và người chứng nhập tịch diệt. Số 2. Này thanh tịnh tuệ, tất cả chúng sanh từ vô thỉ đến giờ, do vọng tưởng về bản ngã và tham ái bản ngã, cho nên khởi niệm ghét thương, đam mê ngũ dục, không từng phản tỉnh hồi quan. Nếu gặp thiện tri thức chỉ bài tánh viên giác thanh tịnh, xác định rõ ràng và phân tích tánh khởi diệt vô thường hư huyễn của tự ngã, bèn nhận biết kiếp sống này chỉ là bóng quán khởi diệt trong Như Lai viên giác nhiệm màu. Số 3. Lại có hạng người trừ hết bóng quán khởi diệt như huyễn, được cảnh giới thanh tịnh, bèn chấp ở cảnh tịnh, khiến cảnh tịnh trở thành đối tượng chướng ngại, cho nên ở trong viên giác mà không được tự tại. Hạng người như thế gọi là phàm phu tùy thuận tánh viên giác. Hàng Bồ Tát thường bị chướng ngại vì hiểu biết. Dù trừ được cái ngại đó, nhưng còn mắc vào cái ngại giác tri, năng quán. Do vậy mà không được tự tại. Hạng người như thế gọi là Bồ Tát chưa đăng địa tùy thuận tánh viên giác. Này thanh tịnh tuệ, có sở chiếu, năng chiếu đều là chướng ngại. Thế cho nên Bồ Tát thường giác mà không trụ ở giác. Năng chiếu, sở chiếu đồng thời vắng bặt. Ví như người tự cắt đầu, đầu đã đứt rồi mà không có người cắt. Cũng vậy, lấy tâm ngại tự diệt các chướng ngại. Ngại đã diệt hết rồi, không có người diệt ngại. Nhận thức rằng giáo lý của kinh điển ví như ngón tay chỉ trăng, nhìn thấy trăng rồi, ngón tay không phải là trăng. Tất cả Như Lai vận dụng ngôn thuyết khai thị cho Bồ Tát cũng như thế đấy. Hạng người như vậy gọi là Bồ Tát đăng địa tùy thuận tánh viên giác. Này thanh tịnh tuệ, tất cả chướng ngại là cứu tánh giác, niệm đúng, niệm sai đều là giải thoát, pháp tốt, pháp xấu đều là niết bàn, trí tuệ ngu si đều là bát nhã, pháp hành của Bồ Tát, của ngoại đạo đều là Bồ đề, vô minh chân như xem đồng một thể, giới định tuệ, dâm, nộ, si đều là phạm hạnh. Chúng sanh quốc độ đồng một pháp tánh, địa ngục thiên cung đều là tịnh độ, hữu tình vô tình đều thành Phật đạo. Tất cả phiền não là rốt ráo giải thoát, dùng pháp giới hải tuệ thấy rõ thực tướng của các tướng y như hư không. Đấy gọi là cảnh giới Như Lai tùy thuận tánh viên giác. Số 4. Này thanh tịnh tuệ, Bồ Tát và chúng sanh nào ở trong mọi lúc không khởi vọng niệm, đối với vọng tâm cũng không ngăn dứt, ở cảnh vọng tưởng không tăng thêm bực bội, lúc không bực bội không luận bàn chân thực. Những chúng sanh nghe được những pháp môn như thế mà tin hiểu, thọ trì, không sanh kinh sợ, đó là người tùy thuận tánh viên giác trọn vẹn trên cõi đời. Các ông phải biết những chúng sanh như thế là người đã từng cúng dường trăm ngàn muôn ức hằng hà sa chư Phật và Đại Bồ Tát, là người đã trồng sâu gốc rễ phước đức rồi. Phật nói người như thế quyết định thành tựu nhất thiết chủng trí. Bây giờ Đức Thế Tôn tuyên lại nghĩa trên bằng một bài kệ. Thanh tịnh tuệ nên biết, tánh Bồ đề viên mãn, không lấy cũng không chứng, không Bồ Tát chúng sanh, lúc giác và chưa giác, thứ lớp có sai khác. Chúng sanh ngại vì biết, Bồ Tát ngại vì quán, đăng địa tròn tịch diệt, không trụ tất cả tướng, đại giác đều viên mãn, gọi tùy thuận hoàn toàn. Hậu thế các chúng sanh, tâm không sanh hư vọng. Phật nói người như thế là Bồ Tát hiện đời, cúng dường 10 phương Phật, công đức đã tròn đầy, dù có nhiều sai biệt, phương tiện của Như Lai. Lời trực chỉ. Số 1. Hiện tượng sanh từ bản thể, tùy duyên sanh trong bất biến, cảnh mộng sanh từ cõi thực, khách về chủ ở luôn,
bụi mờ lắng xuống, hư không trường tồn. Vấn đề mê giác cũng lại như vậy. Ngoài cảnh giới toàn mê, tất còn có cái cảnh giới viên giác. Thế cho nên thực lý mà nói, diệu tánh viên giác vốn không là gì cả. Nó là cái tánh ngoài các thứ tánh chấp ngã, chấp pháp, các thứ tánh biến kế y tha, cần viễn ly, phần còn lại không viễn ly được, gọi cái đó là diệu tánh viên giác vậy thôi. Kinh nói, viên giác tự tánh, phi tánh, tánh hữu, diệu tánh viên giác vốn là phi tánh. Tùy thuận tánh viên giác đồng nghĩa với tùy thuận pháp tánh. Người tu viên giác gọi là xứng tánh khởi tu. Cho nên, cảnh giới viên giác không phải đối tượng sở chứng. Người tùy thuận viên giác không có cái để được. Bởi vì thật tướng là vô tướng. Do vậy, mà khi chứng nhập cảnh giới viên giác, không còn thấy có cảnh giới tịch diệt và người được tịch diệt. Số 2. Chúng sanh thường qua lại rong chơi trong biển đại tịch diệt Như Lai viên giác, vậy mà không biết không hay. Cũng như những kẻ sanh manh đang hòa mình trong ánh sáng tươi mát dịu hiền, muôn hồng nghìn tía của ngày xuân, mà không hề thưởng thức được cảnh sắc mùa xuân rạng rỡ hữu tình. Người xưa nói, ở trong nước chớ nhọc công tìm nước, đứng trên non đừng phí sức tìm non. Số 3. Vấn đề tùy thuận viên giác nói một cách thông thường dễ hiểu là vấn đề chứng đắc. Như Lai viên giác diệu tánh là tánh bình đẳng, là chân lý phổ biến, cho nên chúng sanh Bồ Tát Phật khi tùy thuận viên giác thì tất cả bình đẳng, không có gì sai khác. Tuy nhiên, dựa trên công dụng hư vọng diệt trừ huyễn hóa hư vọng, có kẻ diệt người chưa, kẻ diệt nhiều người diệt ít, mà ước định địa vị, giả đặt mỗi địa vị một cái tên: phàm phu tùy thuận giác tánh, nhị thừa tùy thuận giác tánh, Bồ Tát Địa Tiền tùy thuận giác tánh, Như Lai tùy thuận giác tánh. Thế thì quả không sai khác, mà nhân thì có sai khác. Nhân đã sai khác thì dựa trên căn tánh và sức tinh tấn của mỗi người mà Như Lai viên giác diệu tánh dường như có sai khác. Ví như ngọc kim cương vốn không có nhiều màu, tùy góc đứng của người nhìn ngắm mà màu sắc biến ảo, dường như ngọc kim cương có nhiều màu. Phàm phu vừa trừ được huyễn hóa, lại đam mê vào cảnh tịch tịnh. Bồ Tát Địa Tiền diệt được giải ngại, nhưng còn vướng mắc kiến ngại. Bồ Tát Đăng Địa thường giác, thường chiếu dùng tâm ngại diệt chướng ngại. Ngại diệt hết rồi, không thấy có người diệt ngại, ví như người tự tắt đầu mình, lại nhận thức rằng tất cả kinh điển như ngón tay chỉ trăng. Như Lai thì tất cả chướng ngại là cứu cánh giác, phiền não là bồ đề, sanh tử tức niết bàn. Sử dụng pháp giới hải tuệ, nhìn thấy pháp giới trong 10 phương như hoa đốm trong hư không, loạn khởi loạn diệt, sanh tử và niết bàn như mộng sự đêm qua. Số 4. Phải học bát nhã, hành bát nhã và sống trong bát nhã, để đủ sức quán chiếu tất cả pháp hữu vi, như mộng huyễn bóng bọt, như sương như điện xẹt. Như vậy mà tư duy như thế rồi tự mình nhận định và xác định bằng cái tuệ đích thực của mình. Lúc bấy giờ hành giả có được cái nghị lực phi thường trước mọi biến thiên thành bại của vạn pháp. Hành giả sẽ là con người tự tại đến độ như bất động. Chương 7. Samatha, Tamma Đề và Thiền Na là pháp hành căn bản trong toàn bộ nền giáo lý Phật. Lúc bấy giờ Bồ Tát uy đức tự tại, đảnh lễ dưới chân Phật và chắp tay thưa: Đấng Đại Bi Thế Tôn đã vì chúng con dạy rõ phương pháp tu hành tùy thuận viên giác tánh. Hàng Bồ Tát chúng con giác tâm bừng sáng, không phải tu tập mà được lợi ích lớn lao. Bạch Thế Tôn, ví như Đại Đô Thành, đường đi vào không phải một, tùy hướng mà đến, theo sự thuận lợi và ý thích của mỗi người. Bồ Tát tu hành trang nghiêm Phật độ, có lẽ không phải chỉ có một pháp môn. Cuối sinh Như Lai vì chúng con và chúng sanh đời sau dạy cho pháp môn tu hành tiệm tiến. Chúng con cần phải làm gì và có bao nhiêu phương cách để vun bồi trí tuệ, hầu tỏ ngộ diệu tánh viên giác
để rong chơi trong biển đài tịch diệt của Như Lai. Phật dạy, này uy đức tự tại, vô thượng diệu giác phổ biến khắp mười phương, sản sanh ra chư Như Lai và tất cả pháp bình đẳng đồng thể. Ở trong đó, việc tu hành không có tướng hai, nhưng vì tùy thuận căn cơ chủng tánh, mở bày phương tiện, nên có vô lượng pháp môn sai khác. Tuy vậy có thể tóm kết sự sai khác ấy trong ba phương thức tu hành căn bản. Một, trước hết Bồ Tát phải tỏ ngộ và xác định tánh viên giác thanh tịnh vốn có của mình, lấy sự tỏ ngộ ấy làm đối tượng trụ tâm. Từ đó vọng niệm đứng lặng, tuệ giác phát sanh, nhận biết phiền não nội tâm chỉ là thứ khách trần, đã bỏ được tính chấp nặng nề, tâm hành giả bèn có được trạng thái khinh an tịch tỉnh. Bây giờ tâm của chư Phật hiển hiện vào, như hình tượng ảnh hiện trong gương. Thực hiện phương thức này thành tựu, gọi đó là pháp môn phương tiện Samatha, chỉ. 2. Bồ Tát phải tỏ ngộ và xác định tánh viên giác thanh tịnh vốn có của mình. Sử dụng giác tâm, nhận thức căn trần đều là huyễn hóa. Lấy huyễn tâm trừ huyễn cảnh, lấy huyễn trí hóa giải huyễn tâm, bừng tỉnh giác, biết rằng thân tâm cảnh giới đều như huyễn. Bây giờ tâm hành giả được trạng thái khinh an đại bi, theo đà phát triển của giác tâm thanh tịnh, tăng tiến tu hành, trưởng dưỡng quán trí như đất nuôi mạ. Thành tựu hiệu lực như thế, gọi đó là pháp môn phương tiện, tam ma bát đề, quán. 3. Bồ Tát phải tỏ ngộ và xác định tánh viên giác thanh tịnh vốn có của mình, sử dụng giác tâm trừ chấp, xóa bỏ cái thấy biết huyễn hóa, xóa bỏ cái nhận thức thanh tịnh của giác tâm, không để cho ngăn ngại vì cái biết và cái không biết. Vượt qua tất cả các ngại, thân tâm hiện hữu trên cõi đời, mà niết bàn và phiền não không trở ngại gì nhau. Ví như tiếng ngân vang của chuông, từ chuông mà có, nhưng tiếng và chuông không hề ngăn ngại cho nhau. Lúc bấy giờ hành giả phát ra sự khinh an tịch diệt, tùy thuận diệu tánh viên giác. Ở trong cảnh tịch diệt, ý niệm vọng chấp ta, người, chúng sanh và thọ mạng trở thành phù hư, không còn công dụng. Thành tựu được hiệu lực như thế, gọi đó là pháp môn tu tập thiền na, gọi tắt là thiền. Này uy đức tự tại, ba pháp môn đó là những phương thức gần gũi và tùy thuận tánh viên giác. 10 phương Như Lai nhân đó mà thành Phật. 10 phương Bồ Tát, bao nhiêu phương tiện đồng dị, cuối cùng đều y ba phương thức tu hành đó, mà người thì chứng ngộ, kẻ được thể nhập Như Lai viên giác. Này uy đức tự tại, giả sử có người siêng tu thánh đạo, giáo hóa thành tựu trăm ngàn muôn ức A-la-hán, ức chi Phật, không bằng người nghe pháp môn viên giác thanh tịnh này, tùy thuận tu tập trong một sát na. Bấy giờ Đức Thế Tôn tuyên lại nghĩa trên bằng một bài kệ: uy đức ông nên biết, viên giác tâm vô thượng, bản chất không hai tướng, tùy thuận mở phương tiện. Pháp môn có rất nhiều, Như Lai tóm kết lại, phương thức có 3 điều: tịch tỉnh Samatha, như gương in ảnh tượng, như huyễn tam ma đề, như đất nuôi mộng mạ, thiền na sâu tịch diệt, như tiếng ngân và chuông. 3 pháp môn màu nhiệm, đều tùy thuận viên giác, 10 phương các Như Lai và chư Bồ Tát chúng, nhân đấy được thành đạo. 3 pháp tu viên mãn, được cứu cánh niết bàn. Lời trực chỉ. Trong đạo Phật có rất nhiều pháp môn để tu và hành, tùy hoàn cảnh, căn tánh, hành giả có thể chọn một pháp môn tu thích hợp với mình. Kinh sách Phật có câu vô lượng pháp môn tu. Ý nghĩa của câu đó cho biết rằng người tu chọn pháp môn nào cũng đều có thể đạt mục đích được, không nhất thiết bắt buộc phải theo một pháp môn, giáo điều cố định nào. Đó là tinh thần phóng khoáng và tánh tự do của nền giáo lý Phật. Tuy vậy, trong phóng khoáng tự do, vẫn có tiêu chuẩn của tự do phóng khoáng. Samatha, Tamma Bát Đề và Thiền Na là tiêu chuẩn chung cho tất cả pháp môn. Samatha, Phạn âm Trung Hoa dịch là chỉ. Chỉ là ngăn dứt vọng tâm, chặn đứng loạn tưởng.
Tâm con người thường ngày quay cuồng trong cái vòng lẫn quẩn, mừng, giận, thương, sợ, yêu, ghét, muốn, không có phút đứng yên. Tất cả thức đó là nguyên nhân gây ra khổ não. Hành giả vận dụng nội lực cắt bỏ, chặn đứng các thứ vọng tưởng của cái vòng lẫn quẩn ấy, để tâm được dừng trụ. Tâm dừng trụ một chỗ, đó là công dụng của pháp tu chỉ của Samatha. Trạng thái dừng trụ yên tĩnh của tâm được kéo dài, thì sự kinh an tịch tỉnh được chiếm nhiều thời gian trong ngày, trong cuộc sống. Đây là bước đầu hành giả được làm quen, và là cơ hội để hành giả nhận diện bộ mặt thật của chân tâm thường trú của mình. Tam Ma Bát Đề Trung Hoa dịch là quán. Quán là vận dụng trí để nhận xét đối tượng. Ví dụ cái bàn, lấy cái bàn làm đối tượng để nhận xét. Ví dụ cái bàn là vật vô thường, qua nhận xét bằng trí, hành giả thấy cái bàn vô thường là một chân lý. Trí nhận xét, thuật ngữ gọi là năng quán. Cái bàn bị nhận xét, thuật ngữ gọi là sở quán. Dùng trí năng quán, quán xét biết được đối tượng sở quán cái bàn là một vật vô thường. Đó là cách sử dụng Tam Ma Bát Đề trong tu tập. Dựa trên pháp quán về cái bàn ấy, bậc đại trí lợi căn còn suy diễn và đánh giá hiện tượng vạn hữu qua kết luận bao quát bằng sự nhận thức chân lý. Tất cả hiện tượng vạn hữu đều vô thường, vì chúng là vật chất, phàm vật chất đều vô thường, ví như cái bàn. Hiền na là phạn âm, Trung Hoa dịch tỉnh lự, có nghĩa là tư duy trong tịch tỉnh. Chữ tỉnh có ý nghĩa như chữ chỉ, chữ lự có ý nghĩa như chữ quán. Do vậy, hiền na được hiểu đồng nghĩa như chỉ quán. Cho nên nói đến tu thiền là nói đến pháp môn chỉ quán song tu. Thiền là gọi tắt của cái từ thiền na ấy. Tóm lại, Samatha, Tam Ma Bát Đề, Thiền Na là ba pháp môn chỉ, quán và chỉ quán đồng tu. Đó là ba pháp môn căn bản của 8 muôn 4.000 pháp môn tu trong đạo Phật. Học Phật, tu Phật mà không biết sử dụng chỉ, quán hoặc chỉ quán đồng tu, thì quả quyết mà nói thẳng rằng cách tu đó bất cứ cái dạng thức nào đều được xem là tu sai lạc, hoàn toàn không đem lại một lợi ích, một kết quả nào. Hết băng 1. Xin nghe tiếp băng 2.